Cô bé hàng xóm bị lừa vào nhà chứa. Sau khi dính thuốc mê, cô được mang cho Tần Cối. Vào lúc quan trọng tôi và mẹ nó tìm đến cửa, tôi phát hiện kẻ đằng sau là kẻ thù cũ của tôi. Trước đây tôi cướp vợ của nó, còn dùng gạt tàn đánh vào đầu nó. Bây giờ thấy tôi tự nguyện đến, thiếu gia lập tức trở nên phấn khích. Chu Long, ngoài kia có chuyện gì? Tiếng nói của Tần Cối vang lên từ phòng làm việc. Chu Long vội quay lại nói. Tần thiếu gia, là Võ Tòng và mẹ cô gái tới. Sau vài giây, tiếng nói phấn khích của Tần Cối vang lên. Hãy để họ vào đây. Tần thiếu gia bảo các người vào, hãy biết điều, đừng tự làm khó chính mình. Chu Long lạnh lùng quay đi, mời dẫn tôi và dì Vương vào. Tần Cối ngồi trên ghế sofa giơ hai chân lên, phía sau là vài tên to lớn mặc đồ đen. Phòng nghỉ kế bên, rõ ràng có một cô gái mảnh mai nằm. Chính là Bối Bối, nhưng Bối Bối nằm trên giường không phản ứng, như đang ngủ. Bối Bối. Dì Vương muốn lao vào, nhưng bị Chu Long nắm lấy. Tần thiếu gia chưa phát lệnh, không ai có thể đưa cô ấy đi. Bọn thú vật kia sẽ chết một cách không yên. Chu Long nhớn mày, mạnh tay đánh một bạt tai. Cái tát này trực tiếp làm mặt dì Vương đỏ lên. Tôi muốn lao vào, nhưng vài tên mặc đồ đen lao tới bắt tôi. Con gái xinh xắn quá đi. Mẹ cũng còn quyến rũ lắm, xem ra hôm nay tôi gặp may mắn rồi. Chỉ cần Tần Cối vui là được, bên tôi còn vài món nữa, sau tôi sẽ đưa cho Tần Cối. Anh làm việc giỏi hơn anh trai nhiều. Sau này Tần Cối sẽ không xem thường anh đâu. Cảm ơn Tần Cối nuôi dưỡng, Chu Long làm bất cứ việc gì cũng không tiếc. Tần Cối đứng dậy tiến tới phía tôi, chỉ thấy vài cái tát vào mặt tôi, rồi lại là một trận đấm đá. Hai tay tôi bị vài tên da đen siết chặt, chỉ biết để cho Tần Cối đánh. Mồ hôi tuôn ra, chảy dọc theo mặt, đau đến mức tôi cảm thấy mơ hồ. Tần Cối mới ngừng lại khi mệt, nắm cổ tôi. Cướp đi người phụ nữ của tôi, hỏng việc lớn của tôi. Võ Tòng, mày lấy can đảm ở đâu thế? Ai ở Long Thành không biết thủ đoạn của Tần Cối? Mày dám chọc tao giận, muốn chết à? Nội tạng sẽ nổ tung mất. Đau quá mắt trợn trắng ra, Tần Cối siết chặt, lại thấy một cảm giác bị ngạt thở. Thả họ đi, tùy ngươi xử lý. Mày tưởng mày là ai? Mày có gì để thương lượng với tao chứ? Hôm nay đừng mơ một ai ra đi, mang cái gạt tàn lại đây. Lời vừa dứt, một người vội vã mang gạt tàn cho Tần Cối. Hôm đó mày dùng gạt tàn đập vào đầu tao, mày chắc không quên chứ? Tao không bao giờ thua, cái nợ này cũng phải thanh toán. Nói xong, Tần Cối trực tiếp đập gạt tàn vào đầu tôi. Đầu như nổ tung gù tai, mắt mờ đi, trước mắt tối sầm, những tên to khỏe buông tay tôi ra, tôi ngã nhào xuống đất. Võ Tòng ơi, đừng có việc gì nha. Võ Tòng, tôi lờ mờ nghe thấy tiếng dì Vương nói lung tung. Đừng sợ, tôi sẽ bảo vệ cậu. Tần Cối lại đá mạnh vào bụng tôi. Đem thứ này ném đi, lần sau gặp lại sẽ chặt tay chân hắn. Tôi hoàn toàn không còn sức chống cự, ngay lập tức bị vài tên to khỏe kéo ra ngoài. Chu Long làm việc rất tốt. Tối nay mọi chi phí đều miễn phí, anh muốn chơi gì thì chơi đi. Ra ngoài đi, ông chủ muốn tận hưởng cặp mẹ con này, đừng ai làm phiền. Tôi nhờ tay Chu Long mới thoát ra được. Phòng bên trong ngay lập tức vang lên tiếng kêu cứu của dì Vương. Tôi muốn bảo vệ họ nhưng không thể làm gì được, trái lại bị vài tên mặc đồ đen ném ra đường. Lúc đó trong đầu tôi nghĩ tới một ý nghĩ, gọi điện cho Mộc Trinh, nhưng lấy điện thoại ra thì thấy nó cũng bị đập nát. Đúng lúc đó, tai nghe thấy một giọng quen thuộc. Anh em à, em có sao không? Không sao chứ? Người xuất hiện trước mặt tôi chính là Trương Lục Vĩ, như tia sáng duy nhất trong đêm tối. Ông chủ Trương, xin anh cứu người trước đã, họ ở tầng 4. Hôm đó Trương Lục Vĩ dẫn theo không ít tay chân, ít nhất 30, 40 người. Em trai, từ lúc chuyện này bắt đầu số phận chúng ta giờ trói buộc trên cùng một con tàu. Anh em xông vào cứu người. Trương Lục Vĩ gọi to, Tiểu Hổ đi trước, dẫn theo một nhóm thuộc hạ xông vào. Trương Lục Vĩ nghiêm trang nhìn tôi một cái. Em trai, chuyện này lớn rồi, có thể chúng ta đều phải chết ở đây. Giờ thì, em vẫn nên gọi điện cho cô Ngô thôi, nếu không chúng ta không thể kết thúc chuyện này. Điện thoại của tôi bị đập nát rồi, dùng điện thoại của tôi, miễn sao em nhớ số điện thoại của cô ấy. Trương Lục Vĩ vội vã lấy điện thoại ra, tôi mặt buồn bã. Sự tấn công bất ngờ của Trương Lục Vĩ khiến Tần Cối hoàn toàn không đề phòng. Tôi hồi phục chút sức lực rồi cũng lao vào lúc hỗn loạn. Lại thấy tôi, Tần Cối tức giận đến cùng cực. Võ Tòng, tao để mày một lối sống nhưng mày lại cố tìm cái chết, vậy tao sẽ thỏa mãn ý mày, đêm nay ai liên quan đến mày đều không thể đi. Chuyện này đã trở nên không thể kiểm soát được nữa. Tôi cũng mất bình tĩnh, cầm cái gạt tàn lao lên Tần Cối. Tần Cối chỉ mạnh ở bề ngoài, nói về đánh nhau, hai ba đứa nó cũng không phải đối thủ của tôi. Không đủ tuổi, đầu của Tần Cối bị vỡ toang trong một cuộc chiến vật lý, máu chảy khắp cơ thể. Dì Vương lao tới, ôm tôi vào tay. Dừng đánh, ai đó sẽ chết. Tôi chợt tỉnh dậy, ném cái gạt tàn xuống và cùng dì Vương và con gái bước ra ngoài. Nhưng vừa mới đến tầng 1, một nhóm lớn dân giang hồ đã đến. Người cầm đầu là một người đàn ông trung niên đeo kính râm. Trương Lục Vĩ nhìn thoáng qua đã nhận ra danh tính của anh ta là Trần Mậu. Hắn có rất nhiều người, có ít nhất 40 hoặc 50 người. Đóng cửa lại cho tôi. Trần Mậu lần đầu nhìn thoáng qua Trương Lục Vĩ. Chu Long chạy ra ngoài cùng người của mình. Ông Tần ở đâu? Chu Long tựa hồ vẫn chưa biết chuyện gì xảy ra. Không phải Tần thiếu gia đang ở văn phòng sao? Anh Trần,
sao anh lại ở đây? Chuyện gì đã xảy ra thế? Anh vẫn chưa biết chuyện gì đã xảy ra. Thế thì anh đang làm gì ở đây? Trần Mậu cau mày, nhìn chằm chằm vào Trương Lục Vĩ với ánh mắt lạnh lùng. Trương Lục Vĩ, anh khá can đảm. Anh dám tới đây gây rắc rối à? Có vẻ như anh thực sự chán sống. Ông Tần ở đâu? Nếu hắn có chút chảy sức nào, đêm nay các anh tất cả phải chịu tội. Trần Mậu xứng đáng là đại ca của thành phố Long Thành. Anh ấy không nói to nhưng lại có khí chất mạnh mẽ. Anh ấy có tất cả những ưu điểm của mình và tốt hơn Trương Lục Vĩ. Trần Mậu, tôi ở đây. Tần Cối mang theo mấy thuộc hạ vừa lăn vừa bò xuống. Nhìn thấy Tần Cối đầy máu, tất cả đám lính của Tần Cối đều sốc. Ông Tần, tôi đến muộn, tôi đã làm anh cảm thấy bị đối xử sai trái. Anh có muốn đến bệnh viện không? Cứ để nó cho tôi ở đây. Tần Cối che đầu, máu chảy ra từ cánh tay, khá xấu hổ. Tôi chưa thể chết được. Trần Mậu, chuyện này tối nay giao cho người xử lý. Tôi sẽ gánh chịu hậu quả. Đừng lo lắng ông Tần, không ai trong số họ thoát được, đảm bảo sẽ làm hài lòng ông Tần. Nói xong, Trần Mậu liền vung tay lên. Đánh đến chết. Lời vừa dứt, đám thuộc hạ của Trần Mậu liền xông lên. Trương Lục Vĩ lúc này rơi vô thế khó, nhưng chuyện đã xảy ra, cũng có thể kiên trì đấu với bọn họ. Đáng tiếc Trương Lục Vĩ có quá ít người, hơn nữa vừa mới đại chiến, thân thể không chống đỡ nổi. Trong chốc lát, anh rơi vào thế bất lợi. Nhưng Tần Cối đã chỉ vào tôi và kêu Trần Mậu. Trần Mậu, chính nó đánh tôi. Tôi không muốn mạng nó hôm nay, nhưng nó phải mất đi đôi chân của mình. Anh có nghe thấy ông Tần nói gì không? Lấy cặp chân võ tòng nhanh. Trong trường hợp khẩn cấp, tôi lao tới quầy lễ tân. Chai rượu vang đỏ bị đập vỡ ở quầy lễ tân, sử dụng chai làm vũ khí. Ai dám tới đây, hôm nay tôi sẽ chết cùng người đó. Chúng mày đếm từng người một nhé. Đây là sau khi tôi không còn nghĩ về bất cứ điều gì nữa. Cả người đã hoàn toàn mất trí. Tại thời điểm đó, cánh cửa cuốn bất ngờ bị đập mạnh. Sau đó một giọng nói quen thuộc vang lên. Tần Cối, mở cửa nhanh lên. Đừng để mọi chuyện đi quá xa, không thì hậu quả khó lường. Mở cửa nhanh lên. Đó là Ngọc Trinh. Tôi không bao giờ nghĩ rằng Ngọc Trinh sẽ đến kịp lúc. Nghe giọng nói của cô ấy, hai bên đều dừng lại. Trương Lục Vĩ không khỏi thở dài một hơi. Trần Mậu nhìn Tần Cối. Mở cửa ra đi. Chọn thời điểm cửa mở, tôi thấy Ngọc Trinh lao vào trước. Sau đó, đó là một nhóm vệ sĩ đến bảo vệ gia đình Ngô. Không ai ngờ Ngọc Trinh lại gọi bố tới đây. Có lẽ Tần Cối không ngờ tới. Trong mắt hắn lập tức hiện lên một tia sợ hãi.